mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Hôm nay chúng ta sẽ học tiếp kinh Đại Thừa Diệu Pháp Liên Hoa tinh yếu. Đó là phẩm thứ 3. Đức Phật Thích Ca thọ ký cho ngài Xá Lợi Phất, tương lai cũng sẽ được thành Phật. Thì đến cái phẩm thứ 4 này là ngài Tu Bồ Đề, ngài Ca Chiên Viên, Đại Ca Diếp, ngài Mục Kiền Liên vân vân, khoảng 1000 mấy trăm vị chứng quả vô sanh niết bàn hết rồi. Thì các vị này mới từ nơi Đức Phật mà nghe cái việc chưa từng có. Tức là hồi nào giờ nghĩ là Đức Phật chỉ thọ ký cho những hàng Bồ Tát tương lai sẽ thành Phật, chứ xưa nay đi theo Đức Phật tu mấy chục năm mà chưa có từng nghe Phật thọ ký cho hàng Thanh Văn tương lai sẽ thành Phật. Nhưng mà hôm nay Phật đã thọ ký cho ngài Ca Diếp được thành Phật rồi, thì tất nhiên mình cũng là hàng Thanh Văn như ngài. Và vừa rồi là Đức Phật đã thọ ký cho ngài Xá Lợi Phất được thành Phật rồi, thì các vị này nghĩ mình cũng giống như là ngài Ca Diếp cùng hàng Thanh Văn, thì chắc cũng sẽ được Phật thọ ký. Cho nên các vị A-la-hán này mới đại diện thưa với Phật, đây là việc chưa từng có. Các ngài nói chúng con cũng là cái hàng Thanh Văn đứng đầu của đại chúng, tự cho mình đã chứng được niết bàn nên không kham nhận gì nữa, cũng chẳng cầu thêm đạo chánh đẳng chánh giác. Tức là các vị này đã tu chứng quả vô sanh niết bàn, vô lậu. Và 1200 năm vị thánh tăng A-la-hán này cũng là đi theo Phật Thích Ca tu vô số kiếp. Thì khi Phật Thích Ca mà đến Ta Bà làm một vị Bồ Tát nhất sanh Bổ Xứ thành Phật, thì 1250 vị tăng này cũng đi theo và cũng thọ sanh rồi, cũng xuất gia rồi cũng tu thời gian ngắn. Xuất gia với tính cách là Phật gọi thiện lai tỳ kheo, thì râu tóc tự rụng rồi áo cà sa đầy đủ. Thì cái vấn đề này thì nó có cái sự mầu nhiệm, mình không biết thế nào. Nhưng mà đa phần thì các vị này đã nhiều kiếp tu hành, cho nên cái lậu hoặc vô minh phiền não nó trong sạch. Cho nên chỉ cần nghe Phật thuyết pháp trong vòng 3 ngày, 7 ngày hoặc là 3 tháng an cư kiết hạ, thì các vị này đã sạch hết lậu hoặc, chứng quả niết bàn vô sanh A-la-hán. Thì các vị này tu chứng đắc được vô sanh, sanh tử tự tại, cũng là cái bậc ứng cúng đáng được nhận đồ của người và trời cúng dường rồi. Nhưng mà Phật nói quả vị niết bàn của các hàng Thanh Văn viên giác giá trị chỉ đáng một bữa ăn thôi, và đó cũng chỉ mới là quá thành chứ chưa phải là bổ sở. Cho nên các ông cần phải tinh tấn thêm nữa. Và các vị tu tự lợi chứng quả niết bàn vô sanh A-la-hán tuy được vô lậu, không còn vọng tưởng vô minh, nhưng mà vô minh vi tế vẫn còn. Tuy ngã không nhưng mà vẫn còn pháp chấp. Tức là các ngài đã không còn cái bản ngã, nhưng mà các ngài vẫn còn chấp là mình có cái pháp niết bàn để gìn giữ, để hưởng thụ hỷ lạc, khinh an, giải thoát ở trong đó. Cho nên có một số vị A-la-hán thì các ngài tu đến đó rồi các ngài nhập niết bàn, rồi sanh về cõi trời tịnh cư ở trên đó, mà không có phát tâm đi hoằng pháp lợi sanh. Thì cái này Phật quở đó là hạnh tiểu thừa, không lợi ích cho ai, gọi là độn căn A-la-hán. Còn các vị mà tu đắc đạo rồi phát lên cái đại nguyện đi vào cuộc đời trong 6 cõi tùy duyên quá độ chúng sanh, thì cái đó là gọi là phát tâm đại Bồ Tát, phát tâm đại thừa, trải qua vô số ức kiếp. Khi mà cái hạnh lợi tha viên mãn thì cũng được thành Phật. Cho nên các vị này nói chúng con lúc trước đã được chứng quả vô sanh niết bàn, cho nên chúng con đã không còn muốn mong cầu thêm cái đạo chánh đẳng chánh giác gì nữa. Rồi các ngài nói Đức Thế Tôn thời trước nói pháp đã lâu, lúc đó chúng con ngồi nơ tòa nghĩ về 3 pháp: không, vô tướng, vô tác. Đối với các pháp vô hí thần thông, tịnh cõi Phật, độ thoát chúng sanh của Bồ Tát, chúng con không có ưa thích. Tức là các ngài đắm nhiễm chấp vào cái pháp không, vô tướng, vô tác này. Cái pháp không nghĩa là gì? Cái pháp không là nơi tâm không vọng tưởng, không khởi nghĩ, không có thương ghét lấy bỏ. Nơi bên ngoài mắt tai mũi lưỡi thân ý
đối với tiếp xúc với sáu trần bên ngoài á, sắc thanh hương vị xúc pháp, không dính mắc, không đắm nhiễm, không khen không chê. Đó là pháp không, không có pháp cũng không có ngã. Giống như lúc này ta đang ngồi đây nghe pháp, nghe thì chỉ nghe như vậy thôi, mà chúng ta không có khởi tâm niệm là tôi đang nghe pháp, rồi có thầy đang thuyết pháp, không có ta mà cũng không có người. Tuy nói pháp không, nhưng mà không phải nó là ngoan không. Hư không nó là ngoan không, nó là vô tri. Còn ta tuy nó không nhưng mà diệu hữu, tuy không có gì hết, nhưng mà tùy duyên có tất cả các pháp, tùy duyên chiếu soi. Cho nên nói Bát Nhã là vô tri vô sở bất tri. Tuy không biết mà không có việc gì mà chẳng biết. Giống như cái mặt gương nó trong lặng, nhưng mà nó trong lặng trong vắt như vậy, không có cái gì hình ảnh nhiễm ô gì hết, nhưng mà có vật gì đến thì nó tự chiếu soi. Đó là cái pháp không. Rồi cái pháp vô tướng thì nó cũng tương tự như vậy, là không có hình tướng. Mà cái không có hình tướng này là chỉ cho cái pháp thân vô tướng của mình, chính là cái tâm, chân tâm Phật tánh của mình, đang biết nghe, đang biết thấy đây, tùy duyên đi đứng nằm ngồi. Đó là cái chân tâm Phật tánh, là cái pháp thân vô tướng của mình. Rồi tùy duyên ăn cơm mặc áo, tùy duyên tiêu nghiệp cũ, hồn nhiên mặc áo xiêm, tùy phận qua ngày, tùy phận mà lợi ích cho chúng sanh. Rồi cái chữ vô tác tức là không làm gì hết. Cho nên trong nhà thiền thường có cái câu nói là tăng vô sự, tức là không làm việc gì hết. Tuy nhiên như thế tùy duyên làm tất cả các việc lành, làm mà không có tâm chấp trước là có ta làm. Cho nên mình học Phật Pháp mà mình chấp trên cái danh từ chữ nghĩa thì mình cũng bị mắc kẹt hai bên đối đãi, ta gọi là biên kiến tà kiến á, nó cũng trở thành bệnh. Cho nên mình phải thông được cái lý. Ví dụ cho nên ta nói là vô tác là không làm gì hết. Giống như một vị Phật đi, mà Ngài ngồi trên bàn để cho người ta lại không á, thì cũng không có lợi ích gì cho ai. Cho nên Ngài cũng chuyển hóa vô số ứng hóa thân, đi cắt vô số cõi để tùy duyên làm lợi ích vô số chúng sanh, chứ không phải Ngài ngồi yên ở đó. Thì chúng ta cũng vậy. Cho nên có câu nói là phụng sự chúng sanh là cúng dường chư Phật. Tuy là nói pháp không, rồi nói pháp vô tướng, vô tác. Thứ nhất là không làm các việc ác, thứ hai là tùy duyên làm các việc lành, thứ ba là thường giữ tâm thanh tịnh, không nhiễm ô, không dính mắc. Đối với các pháp vô hí thần thông, tịnh cõi nước Phật, độ thoát chúng sanh của Bồ Tát thì lòng chúng con không ưa thích. Tức là các vị A-la-hán này chấp cái pháp vô sanh niết bàn hóa thành này, cho nên cái pháp mà độ chúng sanh Ngài không có ưa thích. Trên cái quy luật mà nếu mà không đi độ chúng sanh á thì không thể chứng quả vị Phật được. Bởi vì còn thấy có pháp để chấp là cái pháp niết bàn, rồi nhập vào cái chánh định, an trú vào trong đó, không lợi ích cho ai hết. Rồi các vị A-la-hán nói chúng con hôm nay trước Phật nghe thọ ký cho hàng thanh văn sẽ được vô thượng chánh đẳng chánh giác, lòng con rất vui mừng, được pháp chưa từng có, chẳng ngờ hôm nay bỗng nhiên được lợi lành lớn, vô lượng trăng báo chẳng tìm cầu mà tự được. Thì những cái phẩm vừa rồi chúng ta học đó là Ngài Xá Lợi Phất này cũng từng đi theo Phật, làm đệ tử của Phật trong vô số kiếp về trước, tinh tấn tu hành, rồi đến thời của Phật cũng là cái bậc trí tuệ bậc nhất trong hàng thanh văn, cũng là cái bậc thị hiện. Nhưng mà Phật thọ ký cho Ngài á là vô lượng vô số ức kiếp về sau á mới thành Phật, chứ không phải là nói 100 kiếp, ngàn kiếp. Đó là các vị A-la-hán dùng một cái thí dụ để trình lên Phật, là nói tụi con cũng giống như cái thí dụ này. Giống như ngày xưa có một vị trưởng giả có người con, rồi bỗng người con bỏ quê đi xa tới 20 năm, 30 năm giờ mới quay trở về, rồi tình cờ trở về. Tức là cái người cha trưởng giả này là dụ cho Đức Phật, rồi cái người con là dụ cho chúng sanh. Ở đây nói sâu hơn nữa, cái người cha là dụ cho cái Phật tánh của chúng ta, là cái bản giác đó. Còn cái người con là dụ cho cái tâm bối giác hiệp trần, tức là cái tâm biết thấy biết nghe của chúng ta đó, nó vốn vô sanh. Nếu mà ngay cái nghe, ngay cái thấy này mà nó vắng lặng thanh tịnh, không nhiễm ô, không thêm bớt gì trong đây nữa, thì ngay nơi đó là tâm Phật, đó là tâm vô sanh, tâm niết bàn, đó là cái tâm của người cha đó. Nhưng mà ngay nơi đó mình không chịu, ngay nơi đó mình phóng tâm ra, mình thấy cảnh đẹp, mình khen, mình chơi, rồi mình thương, mình ghét, rồi tham lam, sân hận, rồi si mê, rồi hưởng dục lạc, tạo vô số nghiệp. Đó là chúng ta quay cái lưng lại với cái tánh giác thanh tịnh vô tướng.
Giờ cái tâm của chúng ta hướng ra cái sáu trần bên ngoài để đắm nhiễm dính mắc, mà trải qua vô số kiếp như vậy, trầm luân sanh tử như vậy, hằng hà vô số kiếp. Có khi chúng ta đọa địa ngục mấy trăm ngàn tỷ năm, rồi có khi chúng ta làm thân súc sanh bao nhiêu ngàn tỷ năm, bao nhiêu ngàn kiếp thân súc sanh, vân vân. Nhờ may mắn chúng ta cũng được làm người, sanh cõi trời. Rồi hằng hà sa số chư Phật, các ngài đã giác ngộ, đã đắc đạo thành Phật, nhưng chúng ta vẫn còn làm chúng sanh, làm phàm phu, chưa có đắc đạo, chưa có giải thoát. Thì cái người con này là dụ cho cái tâm của chúng ta dông dũi ra bên ngoài trong vô số kiếp. Rồi khi mà cái người con đi bỏ nhà, bỏ người cha trưởng giả đi dông chơ đầu đường xó chợ, từ làng này qua làng nọ, nước này qua nước nọ, cuối cùng chỉ là cái kẻ ăn mày lang thang, đói rách khổ sở, là dụ cho chúng ta đi luân hồi sanh tử. Có khi sanh làm người, có khi sanh làm thân súc sanh, địa ngục, vân vân. Rồi cái đoạn mà nói cái người con bỗng dưng một ngày nọ đi lang thang, đi xin ăn mà quay về cái đất nước bổn quốc là cái nước xưa của mình á, rồi bỗng dưng gặp người cha. Rồi người cha lúc nào cũng ở trên một cái thành nọ để trông chờ người con quay về. Thì bỗng dưng ngày nọ người cha gặp được người con, rồi người con cũng thấy người cha, thì người cha này rất là vui mừng. Rồi cái người con á bỗng dưng á thì gặp người cha và thấy xung quanh người cha là có những người mà sang trọng hầu hạ người cha của mình, có quân lính, rồi có những cái người mà sang trọng thế lực đó hầu hạ người cha. Rồi cái anh chàng cùng tử này á, anh mới hối hận, anh nói mình đi xin ăn á là mình đi xin ở mấy cái chỗ khác, chứ đừng không cái đi về đến cái chỗ này chi, rồi lỡ người ta bắt mình rồi sao. Thế là anh này anh chạy, anh bỏ đi chỗ khác. Tuy anh gặp người cha của anh mà anh cũng không nhìn nhận. Rồi cái người cha thấy người con như vậy á, mới biết là cái người con giống như là tự khinh khi mình, là tự coi mình là một cái người nghèo hèn, rồi gặp cái người sang trọng cao quý thì sợ bị bắt, cho nên mới bỏ chạy đi như vậy. Thì cái người cha mới kêu là hai người đi theo dẫn anh ta về. Thì chạy theo thì cái người con này sợ, nói tôi đâu có phạm gì đến cái vị đó đâu, mà sao lại bắt tôi. Rồi cái người con tự nghĩ nếu mà bắt mình, ép mình đem đi về thì thế nào cũng giết mình cho mà coi. Cho nên cái người con tự nhiên ngã xỉu. Rồi cái người cha thấy người con mà xỉu như vậy, kinh hãi như vậy á, thì mới bảo là lấy nước tạt vào, rồi hãy thả cho nó đi tự do đi, đừng có bắt ép nó nữa. Thì cái đoạn kinh này á nói lên cái gã cùng tử này về mà vô tình gặp được người cha á, thì giống như á chúng ta sanh ra đời rồi chúng ta chưa có hiểu về Phật pháp á, thì chúng ta như bao nhiêu người khác, gặp chùa thì cũng dửng dưng, gặp quý thầy chư tăng ni thì cũng không có cảm tình, không có cảm giác gì hết. Đó là cái nhân duyên để cho chúng ta giác ngộ, nhưng mà chúng ta cũng thản nhiên. Đôi khi chúng ta đến chùa là đến cho có gì thôi, nhất là mấy ngày rằm, mấy ngày mà lễ lớn là chúng ta đến để cho nó đông đông vui vui vậy thôi, chứ chúng ta cũng không biết vô lạy Phật hay là thưa vô để nghe pháp, thưa hỏi Phật pháp gì hết. Rồi chúng ta đi về thôi. Rồi đôi khi có những người gặp chùa, gặp chư tăng chư ni, gặp ai đi chùa còn phỉ báng nữa, còn gieo cái nghiệp với Tam Bảo nữa, thì vô tình nó cản trở đi cái sự giác ngộ tu hành của mình. Chính vì vậy mà Phật mới dùng phương tiện. Nhưng mà đặc biệt á, cái người mà gieo duyên lành với Phật với Tam Bảo á, thì cái công đức phước báo cũng vô lượng, hưởng qua bao nhiêu trăm kiếp. Ngược lại gieo có cái nhân ác với Phật với Tam Bảo á, thì cũng bị trả quả báo bao nhiêu đời kiếp, đọa trong ba đường ác. Nhưng mà khi hết đọa rồi á, và khi sinh được làm người á, thì cũng nhờ cái duyên mà gieo ác đó, nó cũng là một cái nhân duyên để gặp Phật Bồ Tát, gặp chư tăng để mà quá độ cho. Rồi cái vị trưởng giả mới bảo á, hai người nhà ngươi đi theo cái gã cùng tử đó đó, đến nói á, ông chủ á, thuê nhà ngươi về để mà làm việc, rồi sẽ trả lương cao cho ngươi. Rồi cái gã cùng tử này hỏi vậy chứ về làm việc gì? Hai người này nói là thuê nhà ngươi hốt phân. Hốt phân là cái việc làm nhơ nhớp và là thấp kém. Nói là nhà ngươi về làm đi, rồi hai người chúng ta cũng làm cùng với nhà ngươi nữa, dụ dỗ như thế. Thì cái gã cùng tử này đồng ý đi về để mà làm việc hốt phân. Đó là đoạn kinh này nói á, tuy chúng ta vào chùa rồi chúng ta có sẵn cái tánh Phật, rồi được nghe pháp, rồi giống như các Phật tử mà mỗi khóa tu mà về tham dự khóa tu đó thì được quý thầy thuyết pháp cho nghe,
rồi nói nơi quý Phật tử tất cả chúng sanh đều có trí tuệ và đức tướng Như Lai, nếu ai khéo tu thì cũng sẽ được thành Phật. Giống như trong Kinh Pháp Hoa nói là trong chéo áo đều có cái hòn ngọc mani quý báu, nếu mà đem cái hòn ngọc đó ra sử dụng thì không còn khổ đau luân hồi sinh tử nữa. Thì chúng ta nghe thì nghe như vậy, nhưng mà chúng ta cũng không có dám giác ngộ, không dám mà buông xả hết cái việc trần thế để mà dũng mãnh sức gia tu để giác ngộ giải thoát. Cho dù đời có vô thường, có khổ đau, cho dù sống hôm nay mà không biết ngày mai mình còn sống hay không, mạng sống nó mỏng manh như thế, rồi cái thế gian này cuối cùng chết cũng không đem theo được cái vật gì hết, cũng hai bàn tay trắng ra đi, nhưng mà cũng không nỡ buông bỏ để sống lại với cái sự giác ngộ, sống lại với cái ông Phật trân hạnh phúc của mình. Cho nên cái gã cùng tử này cũng giống như vậy, tuy là thấy người cha nhưng mà cũng kinh sợ không dám nhận, và chỉ kham nhận làm cái việc hốt phân. Cái việc hốt phân này nó cũng tượng trưng cho cái sự mà chúng ta vào chùa công phu tu trải qua mấy mươi năm như vậy, là dọn dẹp phân nhơ, tức là chúng ta dọn dẹp cái phiền não, vọng tưởng, điên đảo của chúng ta mà chúng ta đã quân tập trong vô số kiếp. Bây giờ mỗi một cái hành động tu hành, mỗi một cái thời tụng kinh, cái thời tọa thiền, cái thời trì chú, cái thời đi kinh hành, cái thời làm công quả, thì chúng ta đều nhiếp tâm tỉnh giác, và có bao nhiêu vọng tưởng, có bao nhiêu phiền não, chúng ta đều phải dọn hốt hết. Giống như gã cùng tử này dọn hốt phân nhơ vậy đó, và trải qua mấy mươi năm nó sạch. Giống như chúng ta tu cả đời mấy chục năm, cái tâm của chúng ta nó thuần thục, nó thanh tịnh, nó trong sạch, nó không còn vọng tưởng vô minh lậu hoặc nữa, thì lúc đó chúng ta mới chứng quả vị niết bàn giải thoát, sanh tử tự tại, chứng tâm minh lục thông nữa. Thì lúc đó đời đời chúng ta không còn khổ đau, không còn bị Diêm Vương, Hắc Bạch Vô Thường câu thúc việc sanh tử của chúng ta nữa. Cho nên cái gã công tử này về hốt phân. Rồi một hôm nọ, cái người cha này mới nhìn xuống ở dưới cái nhà dưới, thấy con của mình tay chân mình mẩy nhơ nhớp dính đầy phân, thì người cha rất là thương xót, rồi muốn đến gần con thì sợ người con nó sợ hãi, cho nên phải thay cái bộ đồ sang trọng của trưởng giả ra, rồi mặc đồ rách rưới, giờ tay thì cầm cái đồ hốt phân nhơ để hòa đồng với người con, thì mới đến gần nói chuyện cho người con nghe được. Thì lúc đó người con thấy ông này cũng già, cũng mặc đồ cũng rách rưới, rồi tay cũng cầm đồ hốt phân, cho nên cái người này cũng không có kinh hãi sợ như lúc trước. Thì cái này là ẩn dụ cho Đức Phật dùng phương tiện, tức là Đức Phật Thích Ca Ngài đã thành Phật trong vô số kiếp về trước rồi, nhưng mà Ngài phương tiện, Ngài thị hiện ra cuộc đời trên thế gian này, rồi Ngài thị hiện thì có gia đình, có vợ, có con, rồi Ngài thị hiện 5 năm tầm đạo, 6 năm khổ hạnh, rồi Ngài đi thị hiện cũng học Pháp với các thầy, giờ cũng không đắc đạo, giờ cũng tu của Pháp khổ hạnh cũng không đắc đạo, rồi ngồi thiền 49 ngày đêm, rồi nhiếp phục ma quân, rồi cuối cùng cũng thành chánh giác. Đó thì Ngài thị hiện lên những cái hình tướng đó, giống như cái người cha này thị hiện cho chúng ta thấy. Rồi người cha mới nói người con đó là: ngươi hãy cố gắng ở đây làm chứ đừng có bỏ đi nơi khác, ta sẽ trả thêm tiền lương cho ngươi. Rồi những đồ ăn uống ở dưới nhà bếp ngươi cần dùng cái gì thì cứ đến đó mà lấy, tự nhiên coi như nhà của ngươi đi. Rồi ta cũng có mấy người hầu già cả đó, ngươi có cần sai vặt gì thì cứ nhờ mấy người đó làm giúp ngươi. Rồi trưởng giả nói là: ngươi hãy xem ta là cha của ngươi vậy, ta xem ngươi như con của ta vậy. Thì cái đứa gã công tử này nghe cái vị trưởng giả nói những lời thân thiện như thế, thì cái gã công tử này rất là vui mừng, nhưng mà cũng vẫn nghĩ mình là cái phận nghèo cùng khó khổ, chứ không có nghĩ là mình là con của người trưởng giả. Tức là chúng ta tuy nói mỗi người chúng ta đều có trí tuệ và đức tướng Như Lai, tương lai cũng sẽ được thành Phật. Chúng ta nghe như vậy, hiểu như vậy, thích như vậy, hoan hỷ, vui mừng như vậy, nhưng mà chúng ta cũng không có biết đến khi nào chúng ta sẽ được thành Phật, rồi cũng không mơ mộng tơ tưởng tu hành sao cho nó tinh tấn tha thiết để mà sớm đạt được cái quả vị đó. Chúng ta cũng xem cái việc đó rất là xa vời đối với chúng ta. Chúng ta nghe như vậy, tin như vậy. Như cái gã cùng tử này, tuy là nghe nói là ngươi hãy xem ta là cha của ngươi đi, thì nghe như vậy vui như vậy thôi, chứ cái chỗ ở của gã cùng tử vẫn ở dưới nhà dưới, chứ chưa có chính thức là lên nhà trên ở để gần gũi với người cha của mình.
và cũng không có nghĩ ông này là cha ruột của mình. Rồi trải qua 20 năm, một ngày nọ vị trưởng giả này già bệnh rồi sắp sửa lìa đời, cho nên mới kêu gọi hết những cái người thân tộc đến, rồi nói là tôi sắp ra đi, tôi xin thông báo với mọi người cái đứa gã cùng tử này chính thức là con của tôi. Rồi mà mấy mươi năm nay tôi thường tới lui thân cận với nó, tôi bao nhiêu công việc nhà tôi đã giao hết, chỉ bảo hết cho nó tường tận. Sau khi tôi chết, những cái tài sản của cải vật chất này tôi để hết lại cho nó là cái người thừa hưởng. Lúc đó cái người con rất là vui mừng như cái việc chưa từng có. Thì cũng vậy, thí dụ như trong cái lúc mà người cha mà bảo là cho những cái người con có thích ăn uống cái gì thì cứ lên nhà bếp lấy ăn, hoặc là có những người tới gái, những người hầu lớn tuổi, con cứ tùy nghi sai vặt, rồi hãy xem ta là cha của ngươi. Đó là một cái giai đoạn thời gian dài hốt phân xong rồi, giống như cái người mà trải qua một thời gian dài tu rồi đắc được những cái quả vị tu đà hoàng, tư đà hàm, a na hàm, a la hán, cũng chứng quả vị thiền định, rồi an lạc, hỷ lạc, khinh an, niết bàn. Nhưng mà chỉ an vui trong cái nhỏ nhen đó thôi, còn cái quả vị Phật á thì chưa có dám nghĩ đến. Rồi cuối cùng ông trưởng giả này mới tuyên bố đây là con của ta truyền hết cho nó. Thì giống như cái lúc mấy mươi năm đầu á, Đức Phật chỉ nói 4 bộ kinh A Hàm và những cái kinh phương tiện khác, chứ chưa có nói đến kinh tối thượng thừa diệu pháp liên hoa này. Và cuối cùng Đức Phật sắp nhập niết bàn thì ngài mới nói kinh Pháp Hoa và kinh niết bàn. Rồi ngài mới tuyên bố là chư Phật ra đời vì một đại sự nhân duyên là để khai thị chúng sanh ngộ nhập Phật tri kiến. Rồi mấy cái phẩm đầu đó là Đức Phật Thích Ca nhập vào nơi chánh định, rồi nơi cái lông trắng giữa chân mày phóng ra luồng hào quang soi về phương đông, rồi thấy 10 muôn ức cõi ở phương đông, rồi dưới thì soi đến địa ngục A Tỳ, trên đến trời sắc cứu cánh. Rồi các chúng sanh từ cõi này thấy rõ cõi kia, vân vân. Rồi cuối cùng ngài thu cái hào quang đó lại, rồi ngài ngồi kiết già, rồi nhập định xong rồi ngài mới xuất định, rồi ngài tuyên thiết kinh Đại Thừa Diệu Pháp Liên Hoa vô lượng nghị xứ. Và khi mà ngài thiết cái kinh Diệu Pháp Liên Hoa này á, ngài nói là có cái pháp chi kiến Phật tối thượng thừa, trong đại chúng có khoảng 500 người, tỳ kheo ni, u bà tắc, u bà di, nghe Phật nói như thế thì cứ nghĩ trong lòng là đây có phải là Phật nói hay là ma nói. Bởi vì xưa nay Phật không có nói kinh tối thượng thừa chi kiến Phật, Phật chỉ có nói là cái pháp tứ diệu đế, rồi bát chánh đạo, cái pháp niết bàn, quả vị niết bàn của Thanh Văn thôi. Mà hôm nay lại nói cái pháp khác nữa, thì không biết ở đây là Phật nói hay là ma nói. Rồi khởi lên cái tâm nghi ngờ, rồi khởi lên cái tâm ngã mạn, là ta đã đắc được cái quả niết bàn vô sanh rồi, ta không cần thêm cái quả vị gì nữa. Cho nên 500 vị này bỏ giờ đại chúng mà lui ra, đó là tăng thượng mạng, ngã mạng. Giờ ngài Xá Lợi Phất 3 lần thưa thỉnh Phật nói kinh Pháp Hoa. Giờ Phật nói hôm nay đúng thời đúng lúc ta mới nói, nhưng mà toàn là những cái lý sự không à, chứ không có nói gì gọi là kinh Pháp Hoa hết. Nhưng mà mấy cái phẩm trước là đã giải thích đó là sao gọi là tri kiến Phật, sao gọi là Diệu Pháp Liên Hoa kinh vô lượng nghĩa xứ. Tức là như cái lúc mà trên hội Linh Sơn Đức Phật giơ cành hoa sen lên, rồi cả đại chúng đều ngơ ngác, chỉ có ngài Mahakajip chúm chím mỉm cười. Tức là ngài đã lãnh hội được cái pháp tối thượng thừa thiền tông, đó là cái pháp giáo ngoại biệt truyền, trực chỉ nhân tâm, kiến tánh thành Phật đó. Thì lúc đó Phật mới nói là ta có chánh pháp nhãn tàng, niết bàn diệu tâm, thực tướng vô tướng, nay ta truyền riêng cho Mahakajip, ông hãy lên đây, ta nhường cho ông nửa tọa ngồi. Lúc đó cả đại chúng đều kinh hãi, bởi vì thấy ông Mahakajip này thường ngày mặc đồ rách rưới nhơ nhớp, rồi sợ ổng lỡ ngồi gần mình rồi lây cái dơ đó, cho nên ai cũng tránh lánh xa ổng, ai cũng coi thường ngài hết. Rồi Đức Phật mới tuyên bố như thế, rồi kêu ngài Ca Diếp lên truyền cho nửa tọa ngồi. Thì lúc đó đại chúng mới cung kính lại và xin hổ thẹn sám hối với ngài Ca Diếp. Giờ ngài Ca Diếp giữ bổn phận người đệ tử cho nên cũng không có dám lên ngồi. Thì cái pháp niết bàn diệu tâm thật tướng vô tướng với cái pháp mà chi kiến Phật, với cái pháp mà Phật nhập thiền định rồi nói diệu pháp liên hoa vô lượng nghĩa xứ, đó là cái pháp gì? Đó là cái pháp mà chúng ta đang nghe, đang thấy đây. Chúng ta đang nghe máy quạt,
đang nghe âm thanh của tiếng xe chạy, thì chúng ta đang thấy hình sắc, ngay cái thấy, ngay cái nghe này, đó là chi kiến Phật của chúng ta. Ngay nơi đây mà không dính mắc, không thương ghét, không vọng tưởng, không phân biệt, thường quán lặng thanh tịnh mà tùy duyên rõ ràng thường biết, đó là chúng ta đang đọc tụng kinh diệu pháp liên hoa, đó là chúng ta đang sống lại với chi kiến Phật của mình. Đó là vô lượng nghĩa xứ, vô lượng pháp môn, hằng hà sa số pháp. Rồi hôm nay Đức Phật mới nói là chi kiến Phật tối thượng thừa. Rồi hôm nay Đức Phật lại nói là thọ ký cho Ngài Xá Lợi Phất trong vô số kiếp về sau cúng dường vô số chư Phật rồi cũng sẽ được thành Phật. Rồi các vị này á, lúc này mới thấy là Ngài Ca Diếp là cùng hàng thanh văn với mình mà hôm nay lại được thọ ký, thì có lẽ là mình cũng được dự vào cái hàng đó, cho nên xin Phật hãy thọ ký cho chúng con. Giờ Ngài mới nói là thí dụ là ông trưởng giả giàu có, cho nên chúng ta đọc kinh mà chúng ta đến cái đoạn thí dụ cái ông trưởng giả và gã cùng tử là chúng ta chỉ nghe biết vậy thôi, chứ đâu có biết là cái ông trưởng giả này cuối cùng cũng là ẩn dụ cho một cái chân tâm Phật tánh của chúng ta, là ông chủ của chúng ta. Cái gã cùng tử là ẩn dụ cho cái tâm vọng tưởng bối giác hiệp trần của chúng ta. Tức là Ngài Ma Ha Ca Diếp, Ngài nói là các ngài đã lãnh hội được cái pháp không sanh không diệt, cái pháp vô tướng vô lậu vô vi đó. Tức là Ngài an trụ vào trong một cái pháp tùy tức là hơi thở đó. Ví dụ như các ngài hàng thanh văn, các ngài an trú trong cái thiền định, trong cái thiền quán, hoặc là cái thiền hơi thở, an trú cái tâm vào trong cái hơi thở ra vào, nơi đan điền hoặc nơi chất mũi, rõ ràng thường biết mà vắng lặng thanh tịnh, trụ cái tâm vào trong đó lâu ngày về tháng. Lúc này nó đoạn trừ hết lậu hoặc, hết vọng tưởng, không còn vọng tưởng nữa, tức là không còn có hình tướng luân hồi sinh tử gì nữa. Cho nên các ngài cho pháp đó là pháp không, nhưng mà cái này chỉ là pháp không tạm thời, là quá thành chứ chưa phải là bảo sở. Tức là còn có ngã không nhưng mà vẫn còn pháp chấp có, tức là các ngài còn chấp có cái pháp không, có cái pháp để dụng công tu hành, an trú cái tâm trong cái hơi thở, hoặc là trong cái thiền quán, hoặc là trong cái tâm biết, gọi là giác biết. Cho nên đến cái chỗ này ta gọi là đầu sào trăm trượng phải buông tay. Tức là lúc ban đầu á, cái tâm mình còn lân xong vọng tưởng á, thì mình mượn cái phương pháp là đếm số, hoặc là theo dõi hơi thở, hoặc là biết vọng không theo, mình vỡ, mình quán, mình nhìn nó, dùng cái biết nhìn nó, theo dõi nó, hóa giải cái tâm vọng tưởng đó. Rồi cuối cùng chúng ta khởi lên cái tâm biết rõ ràng, thường biết thấy, thường biết nghe, thường hằng. Chúng ta chăm chăm nhìn như vậy để đoạn trừ lậu hoặc vô minh. Nhưng mà đôi khi chúng ta dùng cái tâm biết này lâu ngày nó trở thành một cái bệnh, đó gọi là bệnh lấy đá đè cỏ. Cho nên khi mà cái tâm của chúng ta mà nó vắng lặng thanh tịnh thường hằng á, thì đôi khi cái tâm biết này chúng ta phải buông luôn, buông hết, thả lỏng hết. Gọi là chúng ta giống như đứng trên cái đầu sào trăm trượng, hay là đứng trên cái vực thẳm mà buông tay vậy đó. Lúc này chúng ta để tự nhiên đó, thì lúc này cái tánh giác của mình nó tự biết nghe, tự biết thấy. Mình không cần phải chăm chú, hoặc là tôi phải chăm chú cái tánh nghe thì tôi mới nghe được, chăm chú nơi tánh thấy thì tôi mới thấy được, mà mình phải để thả lỏng tự nhiên như vậy. Thì lúc đó mình thông dong tự tại, giống như đám mây bay trong hư không như vậy. Lúc này đi cũng thiền, đứng cũng thiền, nói năng động tịnh thải an nhiên. Đó là cái pháp tu tối thượng thừa, cái pháp tu mà đắc đạo của các vị thiền sư. Mà bên các hàng A-la-hán thì chưa có buông được, các ngài còn chấp vô cái pháp. Cho nên các ngài nói về bức tranh thiền tông thì các ngài còn chấp vào cái pháp, kẹt vào trong cái bức tranh số 8. Các ngài chưa có qua cái bức tranh số 9. Bức tranh số 8 là lò hồng hừng hực nào chứa tiếc, đến đó mới hay hiệp tổ tông. Tức là cái tâm của ngài, cái tỉnh giác thanh tịnh của ngài hừng hực giống như là một cái lò lửa nóng, thì tiếc đến gần là nó tan hết. Thì cái tâm tỉnh giác định tĩnh của ngài nó thường hằng như vậy, thì bao nhiêu vọng đến thì nó tự biến mất hết. Thì lúc này không còn vọng, tức là các ngài đã vô sanh. Nhưng mà đến đây cũng phải buông luôn, để qua bức tranh số 9 là trong am chẳng thấy ngoài hoặc khác, nước tự mênh mông qua tự hồng. Tức là đến cái chỗ này rồi thì trong am chẳng thấy ngoài hoặc khác, tức là nơi đây á chẳng thấy đây là phàm, đây là thánh, đây là sắc, đây là thọ, là tưởng, không còn cái tâm phân biệt gì nữa. Vụt ra ngoài đối đãi phàm thánh, mà nó thường hằng thanh tịnh tự tại. Lúc này phải ngủ như thức, thức như ngủ, đều tự tại, không có mộng mị luôn, không có vọng tưởng chen vào luôn.
Lúc này đi đứng nằm ngồi đều là Phật, đều là giác ngộ, là giải thoát, là niết bàn. Lúc này không cần phải dụng công tu hành gì nữa. Lúc này khởi lên cái tâm tu nữa, đó là quả. Lúc này ta gọi là vô công dụng đạo á. Khi có không khởi tâm công phu gì hết, nhưng mà mỗi điều hợp với đạo lý, hợp với cái đạo giải thoát. Đó, mình tu sao đến cái đạt đến cảnh giới đó. Rồi bước chân số 10 là thõng tay vào chợ để hoằng pháp lợi sanh. Cho nên các ngài nói với Đức Phật là ngày xưa con đã được cái pháp vô lậu vô vi rồi, cho nên con không có ham cái pháp mà thành Phật, thành Bồ Tát gì nữa. Rồi các ngài nói là chúng con từ lâu nay chuyên tu tập pháp không, được thoát khỏi hoạn nạn khổ não của ba cõi. Tức là ngài an trú trong cái pháp niết bàn đó, cho nên ngài không còn luân hồi trong ba cõi. Rồi trụ trong thân rốt sao hữu dư y niết bàn. Trụ trong thân rốt sao tức là cái thân hiện tiền của các ngài đó. Rồi cái chữ hữu dư y niết bàn tức là tuy là các ngài còn sống trên dương thế, nhưng mà cái tâm của các ngài thường vắng lặng thanh tịnh, thì cái đó gọi là hữu dư y niết bàn. Cái đó cũng gọi là niết bàn, nhưng mà niết bàn còn có mặt trên dương thế. Còn khi ngài nhập diệt rồi thì gọi là vô dư y niết bàn. Thì cái tâm của chúng ta mà vắng lặng thanh tịnh trong 10 phút, không nghĩ thiện, không nghĩ ác, không vọng tưởng, mà tùy duyên rõ ràng thường biết, thì ngay nơi đó chúng ta cũng đạt đến cảnh giới hữu dư y niết bàn như các vị A La Hán này vậy. Giờ chúng ta hôm nay học tới đây, rồi hôm sau chúng ta học tiếp.